Có những nơi mình cứ nghĩ chỉ là một điểm dừng chân, cho đến khi đặt chân đến mới biết mỗi con đường, mỗi ngôi nhà ở đây đều đang cất giữ một câu chuyện hơn cả 100 năm. Một hàng cây đã đứng ở đây hơn cả một thế kỷ rồi, lặng lẽ chứng kiến bao thế hệ người dân Bến Tre lớn lên, và giờ thì nó đã được công nhận là hàng cây di sản Việt Nam. Và chỉ cách đó không xa đâu, một ngôi nhà cổ khiến cho Mon thực sự rất là bất ngờ. Từng đường nét, từng cây cột vẫn gần như còn nguyên dấu ấn của thời gian. Đây là dinh cơ của một trong những điền chủ giàu có nhất vùng Cù Lao Minh. Xin chào cả nhà, lại là Mon đây. Hôm nay thì Mon sẽ đưa bà con cô bác mình về Đại Điền, khám phá 2 địa điểm mà Mon nghĩ là rất đáng để ghé một lần trong đời nha. Một nơi khiến cho Mon phải ngước nhìn vì vẻ đẹp thiên nhiên, một nơi lại khiến cho Mon phải đứng thật lâu để ngắm từng chi tiết chạm khắc của người xưa. Liệu điều gì để khiến cho ngôi nhà này được công nhận là di tích quốc gia? Bên trong có gì đặc biệt mà người ta mất tới hơn cả chục năm mới hoàn thành? Còn hàng cây hơn 100 tuổi kia, vì sao lại được gọi là di sản? Đi cùng với Moni nha. Mon tin là chuyến đi này sẽ có nhiều điều khiến cho bà con cô bác mình bất ngờ nè. Hello, xin chào bà con cô bác. Thì ngày hôm nay thì Mon có một cái chuyến đi ngắn, đi trong ngày thôi nha. Là Mon sẽ đi về Bến Tre, miền Tây. Và Mon sẽ đi dài khu vực miền Tây nữa để quay một cái địa điểm để giới thiệu đến cho bà con mình cùng xem, chia sẻ cho bà con mình cùng xem thêm nha. Và hiện tại thì Mon đang ở quốc lộ 60, vừa mới qua khỏi cái cầu Rạch Miễu 2 luôn. Thì đây là cái địa phận bên Bến Tre nè, cho nên là nhìn hai bên đường á, là toàn là cây dừa luôn. Nãy giờ đi là thấy dừa bạt ngàn luôn á. Bà con cô bác mình có thể nhìn hai bên đường nè, là toàn những cây dừa, có những giống dừa cao, có những dừa lùn. Lần đầu tiên là Mon đi trên cái con đường quốc lộ này luôn nè, nên là thấy cũng lạ lắm. Thấy bên Vietmap chỉ cho đi con đường này. Bây giờ mà con đường đi về là miền Tây, về Bến Tre này nọ là thấy cũng dễ đi á mọi người. Đường thông thoáng, rồi trải nhựa cũng đẹp nữa. Nãy đi cái khúc ở bên chỗ quốc lộ là đường chạy đã lắm. Giờ ở đây cũng bắt đầu phát triển thêm chút xíu rồi. Hôm nay bầu trời đẹp ghê luôn á. Vừa có mây mà vừa nhìn thấy được cái bầu trời trong xanh ghê. Hiện tại thì Mon đang đi qua cái cây cầu Hàm Luông, qua một cái con sông lớn lắm mọi người. Nè, mọi người có thể nhìn từ đây nha, bắt đầu đổ xuống dốc cầu này. Mình nhìn từ ở trên cao là nhìn xung quanh là toàn dừa luôn. Dừa bạt ngàn, đúng là xứ sở Bến Tre là nhắc tới dừa ha. Nhìn đẹp quá. Nguyên một cái mảng xanh ở phía dưới. Đúng là về miền Tây là giống như là về một cái không khí mà nó cung cấp đầy đủ oxy. Có cây cối, có ruộng đồng, mà nhìn đâu cũng là một cái mảng xanh bao la bạt ngàn luôn. Ở trên cái con đường quốc lộ này á, thì hai bên đường á, là có rất là nhiều những cái quán cơm trưa nè. Những cái quán này là mình có thể tấp vào rồi nằm võng, những cái quán cà phê nữa, nằm võng nghỉ ngơi. Và bây giờ là địa điểm đầu tiên mà Mon sẽ ghé, đó là một cái nhà cổ. Mà nhìn cái kiến trúc á, Mon nhìn ở trên Google là nhìn cái kiến trúc thấy độc đáo lắm, thấy cổ xưa, thấy kiểu mà mang phong cách mà vừa Âu mà vừa Á. Cho nên là cũng tò mò lắm. Nên là Mon muốn đi thử cái nhà cổ đó như thế nào để quay chia sẻ cho bà con cô bác mình thêm về cái thông tin đó. Thì bà con cô bác mình đợi chút xíu nha.
Hiện tại thì Mon đang đi cái khu vực mỏ cày Bến Tre. Thì nhìn xung quanh hai bên đường á là Mon thấy rất là nhiều cái bánh lá rau mơ, thấy người ta bày bán ra rất là nhiều. Thì Mon nghĩ là chắc ở cái khu vực mỏ cày này á, bánh lá rau mơ là cái đặc sản luôn á. Bây giờ thì còn khoảng 100 m nữa là Mon sẽ tới một cái nhà cổ đó. Thì cái nhà cổ đó tới đây rồi thì Mon bật mí luôn cho bà con luôn ha, là nhà cổ Huỳnh Phủ ở xã Đại Điền. Cho nên là bây giờ là Mon sẽ đi đến cái nhà cổ đó, quay cho mọi người cùng xem như thế nào. Còn khoảng 150 mét nữa. Ở đây giống như là cái đường làng quê ở dưới miền Tây vậy nè, đường nhỏ. Cái nhà cổ Huỳnh Phủ á, hồi nãy mình đọc cái bảng ở ngoài người ta hướng dẫn chỉ vô á là di tích lịch sử nha. Ui. Hiện tại thì mình đã đến cái ngôi nhà cổ Huỳnh Phủ rồi, và ngôi nhà này sẽ có một cái tên gọi khác đó là Hương Liên. Thì công trình này sẽ được xây dựng vào năm 1890 đến năm 1904 và được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quyết định công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia vào ngày 14 tháng 4 năm 2011. Và ngôi nhà cổ này á là có hơn 130 năm tuổi luôn rồi nè. Bây giờ là Mon sẽ đi vào phía bên trong để mà tham quan. Mình sẽ đi vào cái lối cổng phụ nằm ở bên tay trái của ngôi nhà nha. Hồi nãy nhìn cổng chính đóng cửa cho Mon tưởng là họ không có mở cửa cho vào tham quan á. Nhưng mà cái lối phụ ở bên này nè mọi người. Dạ có. Rồi vậy đợi chút xíu chú điện bạch về. Dạ dạ. Con đi vô nhập đi. Dạ vậy giờ con vô được hả chú? Dạ, cảm ơn chú. Vừa bước vô cái sân nhà là sẽ có một cái cây cóc vậy nè, xum xuê quả quá trời luôn. Bây giờ là cái chú ngay chủ quán nước này nè, thì chú sẽ gọi cái cô chủ nhà đến để mà mình có thể tham quan được ở bên trong nhà. Đây cốc nè, quá trời không? Kế bên cây cốc là có cây hoa sứ. Wow, và cô chú anh chị em có thể nhìn thấy được cái sàn nhà ở đây là vẫn giữ nguyên được cái gạch này, là cái gạch thời xưa luôn. Nhìn cái gạch là thấy mang cái phong cách giống như kiểu người Pháp á mọi người. Đen trắng kết hợp với lại gian nhà, tường là màu vàng, màu kem kem á. Wow, đẹp quá, thật sự luôn. Ở đây thì sẽ có những cái cây đèn của thời xưa luôn á mọi người. Ở phía sau nhà cổ thì cũng sẽ có một cái khu vườn rộng lớn như vậy nè. Ở đây là cho tham quan vườn nho, mà hiện tại thì bây giờ mình thấy là không còn nho nữa nè. Để bây giờ là mình đợi cái cô chủ nhà đến mở cửa để tham quan bên trong. Wow, nhìn cái cây này, không biết cây gì mà trái quá trời ta. Đây nè mọi người, rất là lớn luôn, nhưng mà rất là nhiều trái luôn nha mọi người. Ở đây mình quay cho bà con cô bác mình cùng xem. Thì thật ra là mình nhìn sơ thì mình không biết trái này trái gì thiệt, nhưng mà Mon có chụp hình hỏi ChatGPT thì đây gọi là
trái nhãn non á, nhưng mà Mon không biết có đúng như vậy không. Thì nếu như mà bà con cô bác mình có xem cái video này của Mon á, thì nếu như mà biết cái cây này, cái trái này là cái gì thì comment cho Mon biết với nha, để Mon có thể tìm hiểu thêm. Giống như là mình sẽ đi một ngày đàn học một sàn khôn, có gì mình không biết thì mình nói không biết thiệt, thì nhờ bà con mình xem và chỉ giáo cho Mon thêm nha. Ở phía sau nhà sẽ có cái cối xay bằng đá như vậy, lâu lắm rồi Mon mới thấy nha. Và nặng lắm, cái cối này chắc đúc cả nguyên một cái khối đá luôn á, nên nặng lắm. Rồi bên này cũng sẽ còn những cái viên gạch ngói nè. Nó có chạm trổ ở trên cái viên gạch này luôn, chạm trổ những cái hoa văn. Này, sau khi tham quan một vòng ở bên ngoài á, thì cô này cô đến, cô mở cửa để cho Mon đi vào bên trong. Chào cô. Dạ. Dạ. Dạ, cảm ơn cô. Cô có chia sẻ là nhà này đã được 136 năm và được giữ gìn là 6 đời của nhà họ Huỳnh rồi. Khi Mon vừa bước vào là Mon chỉ biết wow rồi, quá đẹp luôn. Cửa gỗ, bàn ghế gỗ cẩm xà cừ. Cô là giống như con cháu đời sau này hả cô? Con là cháu dâu đời thứ 6. Cháu dâu đời thứ 6, dạ. Thì cũng như cái nhà này ông cụ là người Huế. Người Huế, dạ. Có cần cô nói gì gốc không? Dạ có, nói gì giùm con, tại con cũng thích tìm hiểu á. Dạ. Đến tham quan cái ngôi nhà cổ này. Dạ. Ngôi nhà này hiện giờ là 136 năm. Dạ. Như ở xứ này là dân địa phương ta gọi cái ngôi nhà cổ này là ngôi nhà cổ của ông Hương Liêm. Nhưng mà tên thật của ông là Huỳnh Ngọc Khiêm. Ông là người gốc ngoài Huế luôn. Dạ. Lúc gia đình mới nói là để đi vào Nam mình đặng rồi khai quang lập nghiệp. Khi vô đến Nam rồi gia đình bắt đầu đi trên chiếc ghe bầu to, cứ cặp mé sông lớn đi hoài vậy đó. Dạ. Đến một cái ngã rẽ khi bằng vàng vòng luôn, đi đến đó tự nhiên ông thay bao nhiêu que chèo cũng đứt á. Thì ông tâm linh ông mới nói với bà là chất trời đất á, Dạ. khiến mình lên đây để lập nghiệp. Dạ. Thì ông mới lên ông cặm sào khai quang ra. Dạ. Khai quang đến đâu ông là nghề nông đến đó. Giống như là trời đất ưu đãi ông vậy đó, ông làm gì được cái đấy. Một thời gian sau cái ông giàu lên rồi ông mới mua những người mà khai phá lên cạnh nhỏ luôn. Lúc đó ông cụ mới nắm trong tay là tới 2.000 mẫu đất. Cô nói ngắn tắt thôi, dạ, mà dạ. ra ông cụ cũng lập nghiệp tới mấy mươi năm thì ông mới có cái cơ ngơi vậy. Dạ. Rồi khi mà ông giàu có tiếng cái vùng đất này rồi ông mới đi trở ra rừng, ông chọn cái nguyên liệu gỗ ông mua. Dạ. Mua rồi cứ kết bè lại, mướn nhân công bè ra bè theo nước. Khi đủ nguyên liệu xong vào năm 1890, ông trở về Huế và ông rước 50 thợ từ ở ngoài Huế vô để xây dựng cái ngôi nhà cổ này. Dạ. Cho nên cái ngôi nhà cổ này con thấy nè, ông cất theo cái gốc của ông. Dạ. Là gốc Huế. Nam Dạ. Bộ thì không có kiểu nhà vậy đâu. Dạ. Rồi cái ngày mà ông cúng dở gỗ để làm ngôi nhà này, ông mua cái mâm trái cây to vậy nè, ông cúng thì trong cái mâm trái cây ấy mới có cái quả bưởi. Cúng xong cái thợ người ta ăn ta dục cái hạt bưởi vậy đó, cây bưởi đó nó lên tự hạt luôn. 7 năm sau cây bưởi nó cho ra trái á, là ông mới gác đòn dông thôi. Tại vì cái thời điểm đó con biết không, làm bằng thủ công không ấy. Dạ. Không có máy móc gì hỗ trợ hết. Cái Dạ. nhà này toàn bộ làm thủ công, làm bằng tay không ấy con. Dạ. Thì cái nhà này khởi công 1890 mà đến 1904 mới hoàn thành cái ngôi nhà này. Cái ngôi nhà này diện tích của nó là 540 m², 80 cây cột mà là 48 cây cột gỗ liêm với cầm xe như thế này. Thì về mặt cũng như là ông cụ cũng đang có cái nhà này nè, ông cũng cho nguyên cái kiếp gỗ, cái đình đại điền ở trong đèn xanh đèn đỏ ra nãy nằm mấy tay trái luôn á con, cái đình rất là to. Thì bây giờ mỗi năm cũng người ta cũng đều đem cúng ông cụ cô một mâm cổ, người ta nhớ công ông. Nhờ như vậy á, mà con biết không, chắc hết phút ấy. Để cho nên là cái lúc mà chiến tranh á, cái vùng thành phố Bến Tre này ngày xưa chiến tranh nhiều lắm, bom dữ đó trời đó. Mà bom đạn nó tránh được cái ngôi nhà cổ này. Còn ở mấy hàng sau, hồi nãy con có đi ra hàng sau á, thì con thấy mấy cái mảng đá đó, cái đó là nền nhà không á. Hồi đó ông cất ở sau là tới 6 cái nhà. Thì bị mấy cái mọc chơi của lính thuộc ngay cái lần đó là sập hết ấy. Mà cái nhà này không sao. Trời còn che chở con với hút ha. Rồi còn về kiến trúc thì con thấy nè, ở trên rồng này làm thủ công mà rất khéo. Rồng nai rồi từ con cua này, cá tôm từ con cò, cây cảnh làm thủ công hết. Giống như mình vẽ một cái bức tranh lên cái cột nhà luôn cô. Con đẹp thấy là người ta ngồi mà người ta làm cái nguyên tỉ mỉ quá trời. Người ta ngồi người ta chạm trổ nó thành tỉ ra mỉ quá. Người ta móc từ cái chiếc lá này con thấy này. Như cái cánh bướm này. Đấy. Rồi. Kỳ công ghê. Rất là khéo. Rồi mình đang đi ăn dỗ.
Giờ mình sẽ đi phía bên đây. Mà bước vô đây mát ghê cô. Mát hay không? Dạ. Tại vì cái này là nhối này là làm từ kia ngói âm dương con nó bay Dạ. lớp á. Dạ. Cho nên nó mát. Rồi cái gì nó rộng rồi gỗ á con. Dạ. Là cảm giác mình thấy nó mát hơn ở nhà bây giờ. Cái gian hồi đó là đại gia đình cô ở trong này nè. Dạ. Hồi đó cái gian này là ba mẹ cô là làm phòng ở. Ồ. Cô cái gia đình nhỏ cô thì ở bên kia cũng cắt trắng vậy. Dạ. Nhưng mà ba cô là cái người ký tên để nhà nước trùng tu giữ cái di sản văn hóa đó. Dạ. Cho nên ba cô mới cho các con ra riêng. Dạ. Chứ hồi đó đại gia đình trong này nha. Ở trong đây luôn cô. Ở trong này. Wow. Nhưng mà ở sau á con biết không làm cái nhà lá ba căn. Dạ. Nấu ăn nấu uống mọi cái sinh hoạt mấy sao. Ở đây là chỉ ngủ nghỉ thôi. Rồi tôi mời vô đây cho. Dạ. Wow. Cái anh dù này là thời của ông luôn đó cô. Đúng rồi, cái này là hồi thời của ông luôn mà cũng để. Bây giờ tôi nói vậy nè, như cái nhà này giờ còn gì là để kỷ niệm mới nấy. Dạ. Thứ nhất là nó theo thời gian con. Dạ Thứ đúng. hai nữa thì con cháu đây cũng giống như ông bà mình cũng chút đỉnh vậy đó. Dạ. Với lại con theo thời gian nó cũng có số nó bị hư rồi này kia. Dạ. Bây giờ còn gì thì mình cắt chiêu mình để kỷ niệm lấy. Dạ. Cái gian này là gia đình của cái ông cụ mà tất cái ngôi nhà này đó hồi Dạ. đó ngủ trong cái gian này. Wow. Đều có làm từng phòng hết bằng gỗ Bằng- như thế này, rất đẹp nha con. Dạ. Nhưng mà tới đời ba chồng của Tư là nãy tôi nói nó rơi vô chiến tranh giữa mấy cái ông quốc gia với cách mạng mình đi. Dạ. Cái phòng nó phức tạp quá rồi ba chồng cô mới dỡ toan ra Dạ. để trống luôn cho tới giờ. Dạ. Lúc cô về cô là dâu nhà này, cô ở trong này cũng được 20 mấy năm ấy. Wow. Đúng rồi. Là Khi mà lúc cô về là đã có phòng hay là không có? Dạ. Tại vì lúc cô về là năm 1980 cô mới về cô là dâu. Dạ. Thì sau... ba cô dỡ cái lúc mà chiến tranh năm Dạ. 6 mấy gì đó. Dạ. Rồi Wow, cô đẹp mời quá. lên đây. Dạ. Ở đây là Cái gian bàn thờ. thờ này là ông bà nội chồng của cô nè. Dạ. Cái ông này đời thứ tư. Dạ. Còn ông bà là chủ nhân của ngôi nhà này là đây. Dạ. Wow. Hai ông bà này là cái người từ Huế này. Dạ. Đi vô khai quang mà khi giàu lên cất được cái nhà đẹp như thế này. Wow. Dạ. Vô đây con biết wow rồi, nó đẹp quá. Rồi con nhìn, con vô đây là con cảm giác là giống Huế nhiều này. Dạ đúng rồi. Cũng như cái nhà này là ba gian chính đó con. Dạ. Ông mới lập ba cái khánh thờ là theo thời của ông luôn tới giờ. Chính giữa là ông lập lên thờ Phật nè. Dạ. Để nguyên. Dạ. Căn bên trái là thờ củ quyền thất tổ. Rồi Khi gia ông tiên. mất thì cái thế hệ mấy thờ cái căn chủ này là của ông. Dạ. Hai ông bà này là cái người đổ rất là nhiều công sức này. Dạ. Đó, xây dựng lên cái ngôi nhà gỗ đẹp như thế này. Quá đẹp. Là hai ông bà này chủ nhân nha con. Dạ. Rồi cô gọi là ông cụ tổ đấy. Cụ tổ. Còn cái này là gỗ nguyên khối gỗ cây vậy nè con. Dạ. Nó to vậy rồi nó cao lên vậy. Dạ. Mà ông cho chạm trổ cái hoa văn này con thấy không? Dạ. Móc 3 lớp luôn. Dạ. Rồi sơn son thiếp vàng. Sơn son Nguyên thiếp thủy vàng. hồi xưa giờ nghe con. Dạ. Hồi đó giờ con có nghe sơn son thiếp vàng thì ở ngoài Huế nó nhiều chứ trong Dạ. mình thì cũng ít. Ít. Dạ đúng. Cái này nguyên thủy hồi xưa giờ. Nguyên thủy. Cái này con thấy con chim không? Wow. Làm rất là khéo đi. Dạ. Quá đẹp quá. Rồi cũng như ba mẹ chồng cô giờ mất rồi. Dạ. Thì ông xã cô cái người mà như thế ở đây đấy. Dạ. Là nhang khối dỗ quải thôi. Dạ. Là đang thế để ví dụ chiều cô vô cô nhang cô dỗ quải cô phải quét dọn sạch sẽ, khách đến thì cô bỏ thời gian cô mời đi. Dạ. Ở đây cũng là cái gạch nguyên thủy hồi xưa. Hồi xưa con bề ngang có bên lớn vậy nè. Ừ. Hồi đó ít lắm, nó Dạ. chỉ nằm dõn dẹn trong cái nhà thờ, xung quanh ông vẫn lót gạch tàu hết. Dạ. Cái gạch này thì ít lắm rồi. Dạ. Cũng như chồng cô cũng để kỷ niệm á. Dạ. Wow, ở đây thì làm cái giống như cái giếng trời hả cô? Đúng rồi con. Cái này mới lấy hồi 2013. Dạ. Ủa từ con vậy là từ thành phố xuống luôn. Dạ đúng rồi. Trời. Ngầu quá ha. Dạ. Rồi có đi biển rồi chơi không? Dạ chưa, con mới xuống là con Mới xuống tới là đây tới luôn. đây. Dạ đúng rồi. Thấy tại con cũng tìm trên mạng, con thích đi mấy nhà cổ lắm. Vậy đó hả? Dạ, con thích tìm hiểu À. mấy cái xưa vậy nè. Con biết không? Cái hồi còn gọi tỉnh Bến Tre Dạ. duy nhất chỉ còn một cái ngôi nhà này. Dạ. Tại vì chiến tranh này Dạ. có nhiều cái nó bị bom rồi cháy rồi á. Dạ. Nhưng mà cái nhà này may mắn lắm. Dạ đúng rồi. Ông cụ ủng hộ ở hiền cho nên Dạ. trời Phật che chở con ha. Dạ đúng rồi. Cái ngôi nhà này còn hiếm lắm á. Dạ đúng Chứ rồi. giờ con nghĩ đi nhà cổ mà giống
cái ngôi nhà mà diện tích nó rộng như vậy, gỗ đâu phải là ít đâu. Dạ đúng rồi. Mà mấy cái chạm trổ này giờ cũng chưa chắc gì Được như vậy. làm. Dạ đúng. Tại vì bây giờ máy móc thì người ta chỉ làm cái giới hạn thôi. Dạ. Còn này con thấy móc 3 lớp luôn. Dạ. Cái này làm bằng tay là quá Quá đỉnh luôn nha. Dạ. Như ở dưới mấy cái đố ở cây rồi nè. Giống Gỗ như- mà người ta làm trái cây rồi người ta tiện trái cây. Giống trái lựu rồi À. măng cục rồi trái xoài gì. Quá đẹp luôn. Mặt trước thì ông cho làm hoa. Dạ. Hoa. Cái gạch đó, Dạ. cái gạch nó xung quanh á, Dạ. là cái đó là nền nhà không ấy. À. Mà ba cô không có cho phá cái nền, Dạ. giống như cũng để kỷ niệm rồi này kia thôi. Dạ. Nhưng mà cái đó hồi đó là nhà không. Rồi cái ba cô nói là chơi nó thục á, Sắp hết. sắp hết trơn. Mà cái nhà này tròn Phật che tròn. Dạ. Quá linh lắm. Tâm linh rõ ràng. Dạ đúng rồi. Tâm linh. Với ông cụ cô với Phật ở đây là cũng linh lắm á nha. Dạ. Rồi. Thì đơn giản hơn, lúc đó là chưa có. Dạ cái này giống như cái gương vậy. Chưa có được vậy. Ở đó là cái đó là gọi là gương. Dạ. Ở đây là cái gương sắt này gọi là cái tủ sắt của ông tổ hồi xưa dùng cái này. Cái này là hình ảnh Cái lâu bài cho thơ con. này là của ông chú chị, giống như là ông chú chị cũng lập lên vậy đó. Dạ. Cái này là của ông chú. Dạ. Còn hình ảnh này là hồi xưa nó kiểu mà lúc nó xuống cấp nè con, Dạ. nó lòi mấy cái mảng tường rồi vậy đó. Dạ. Còn cái này là mộ của ông tổ với lại Gia tiên trong này. gia tiên. Dạ. Cái này là gia tiên, còn mộ ông tổ nằm ngoài đó. Dạ. Nằm ngoài xã Phú Khánh. Dạ. Phía bên này cũng sẽ có một cái bảng xếp hạng di tích quốc gia. Mà mấy cái ghế này quá đẹp. Sau khi mà Mon đi cái nhà cổ xong thì cô Tư hồi nãy giới thiệu nhà cổ á, cũng giới thiệu cho Mon về cái hàng cây sao này. Đây là một cái đoạn đường là hai bên cái hàng cây to lớn lắm luôn nha. Thì Mon có tìm hiểu là cây này là cây sao ở Thạnh Phú, Phú Khánh, Bến Tre. Mà đi cái con đường này cái tán cây rọi xuống mặt đường á, mát rượi à. Mặc dù là mình đi xe hơi nha, nhưng mà kiểu cái bóng mát á, làm cho mình mát cái con mắt nữa mọi người. Và mình nghe nói cái hàng cây này á, cái con đường mà có cái hàng cây này cũng khá là nổi tiếng ở Bến Tre luôn. Cô hồi nãy cô Tư thấy Mon đi qua gì đó, cái cũng giới thiệu cho đi quay cái con đường này. Thì Mon sẽ ngồi ở trên xe quay cho bà con cô bác mình cùng xem. Thì cái đoạn đường này á, hình như là dài tới gần 1 cây số luôn á. Nó hai bên là toàn những cái cây cổ thụ, mà cái cây này tên là cây sao nha. Đó, mình đi chậm lại. Nhìn nó thơ mộng quá à. Đẹp quá, đường quê rồi hai bên hàng cây đổ bóng mát. Đi làm mà căng thẳng stress quá thì mình kiếm đường mình đi về quê, mình đi dạo, mình đi chơi trong vòng 1 ngày thì mình cũng thấy được giải tỏa năng lượng ha.
Đó, hàng cây to lớn cao bự bự bự. Cái thân cây cũng bự nữa nè. Tán cây ở trên nó cũng nhiều lá, cho những cái bóng mát ở dưới này. Những cái người dân mà hai bên đường á, mà ở cái con đường này á, chắc cũng thích lắm. Nè, bóng mát cây nè, không khí thì trong lành. Wow, đẹp quá. Đúng là đi một ngày đàn học một sàng khôn luôn. Mình đi tới đâu á, là mình biết thêm được nhiều địa điểm, biết thêm được nhiều thông tin. Giống như nếu như mà Mon không có đi nhà cổ hồi nãy thì chắc Mon cũng chưa có tìm hiểu tới cái con đường này luôn á mọi người. Hồi nãy được cô Tư giới thiệu đi cái con đường này, con đường quê, nhưng mà nó lại rất là thơ mộng, không khí thì trong lành. Bởi nếu như mà Mon có thời gian á, là mình thích đi đây đi đó lắm, để tìm hiểu thêm thông tin này, để mình biết thêm nhiều điều thú vị hơn. Nhưng mà lạ một cái nha, hồi nãy giờ mình đi mà để ý là những cái cây này cao, mà cao đứng á, cao mà không có phải bị nghiêng ngã nha, cao thẳng đứng lên luôn á. Mà cái gốc cây cũng bự nữa mọi người. Mọi người thấy không, cao đều tăm tắp à. Quá đẹp luôn. Cái này là chắc Mon quay một sọt thôi, là quay từ đầu đường tới cuối đường luôn, để cho bà con cô bác mình có thể xem và hình dung thêm về cái con đường này. Ở phía trước thì có thêm một cái chợ đây nè, có cái bảng để là cái chợ. Ở đối diện lại thì người ta đang chở dừa nè, những cái xe ba gác đang chở dừa đi nè. Bến Tre là một cái địa điểm, một cái khu vực là nói về dừa không, đặc sản là dừa luôn á. Công nhận con đường này dài thì dài mà đẹp, nó nên thơ quá. Đó, thì Mon sẽ đi hết cái con đường này, Mon mới tắt cái camera ha, để mình quay cho bà con cô bác mình hình dung thêm về cái con đường này đẹp và nó bình yên như thế nào. Trước có bà chó mực. Wow, quá đẹp luôn. Nãy giờ đi cũng hơn 5 phút rồi. Rồi, tới đây là hết rồi nha. Tới đây là hết cái hàng cây rồi. Vậy là hành trình khám phá hàng cây sao Đại Điền và nhà cổ Huỳnh Phủ của Mon đến đây cũng đã khép lại rồi. Mọi chuyến đi chơi với Mon không chỉ là để ngắm cảnh đẹp nè, mà còn là cơ hội để hiểu hơn về những giá trị văn hóa, lịch sử và những điều bình dị trên quê hương của mình. Hy vọng là sau video này, nếu như mà có dịp về Bến Tre thì bà con cô bác sẽ ghé thăm và tự mình cảm nhận những điều đặc biệt ấy nha. Và nếu thấy video hay và hữu ích, bà con cô bác, cô chú anh chị và các bạn nhớ ủng hộ cho Mon bằng cách nhấn thích nè, đăng ký kênh và chia sẻ video để Mon có thêm động lực mang đến nhiều hành trình thú vị hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã cùng đồng hành cùng với Mon nè. Hẹn gặp lại trong những chiếc đi tiếp theo. Bye bye cả nhà.